con. Thôi đi lẹ đi, chị chạy mua rồi kìa. Bơi mà phải dịnh theo cái taxi vậy đó, tội nghiệp, nó nhát nước kinh khủng luôn, còn hơn mẹ nó hồi xưa nữa. Cả nhà ơi, ủng hộ kênh YouTube của mình nha, để mình có thêm kinh phí mình quay những cái nơi nó hấp dẫn cho cả nhà cùng xem ở miền Tây của mình nè. Mình hiện giờ đang ở thành phố Long Xuyên nè, tỉnh An Giang, công viên nước Sao Vàng nổi tiếng của thành phố Long Xuyên đó cả nhà. Ở đây là có rất là nhiều trò chơi về nước cho các bé chơi, nhất là những cái bé mà biết bơi rồi nó chơi rất là hay, rất là thích luôn. Cũng giống như không có thua gì ở này, giống như mình thu nhỏ một chút thôi, tại mình ở thành phố Long Xuyên nhỏ thôi, nhưng mà những cái trò chơi này cũng rất là bổ ích, đa dạng lắm. Đó lên trên kia đó, đó các nhà thấy không, cút trên đây cũng nè đó, đó mình không còn đó, nó không có bị, không có nhiều giống như ở Sài Gòn được, nhưng mà ở đây vậy là cũng êm lắm rồi. Nếu như mình ở đây là như vậy là cũng ổn lắm rồi đó. Có cái là mình phải biết bơi nữa là chơi rất là vui luôn, biết bơi chơi rất là vui đó. Mình đang ẵm mấy cái bé nhỏ nhỏ, mấy bé nhỏ nhỏ thì ẵm phụ huynh ẵm đó. Ở đây đặc biệt mình có cái khu vực uống nước, ngồi chợ uống nước nè, nhưng mà phải có vé mình mới vô được á, có nghĩa là vô cửa là mình có vé, chứ không phải là xuống hồ có vé, vô cửa là mình phải có vé rồi người ta mới cho mình vô cửa. Hiện giờ mình đang đứng ở trước cửa thôi chứ mình chưa có vô cửa đó. Cho hai cha con xuống thôi, một người lớn với một bé là 60. Còn cái combo sử dụng 2 tháng thì mình mới đọc, mình không biết nữa, tại thường mình không có lại đây. Chị nào mà ai đi thường xuyên mỗi tuần đều đi, thứ bảy đều đi thì mua cái combo nó rẻ hơn, chủ nhật đều đi hết thì mua combo nó rẻ. Tất nhiên này, giá vé rẻ này sao rẻ bằng cái kia, là nguyên combo nguyên 2 tháng nó sử dụng. Thank you.
lớn quá luôn rồi đó. Ở dưới công viên nước Sao Vàng họ vẫn chơi khí thế luôn, cả nhà thấy mưa đục trời xem ha. Muối chưa lên nữa, ba chưa chưa lên. Lên cầu thang mà sợ mất cái bánh bánh xi lôi theo nữa, bé bây giờ rồi lôi cầm theo nữa kìa, sợ mất. Chéo lên chưa kìa, lên đi con, nãy giờ lâu lắm rồi đó.